cái món rồi. Vâng. Người con bác ơi, cho xem bà con này, nghe bác. Vâng. Bác ơi, cầm cái kéo ra đây, mới chị cắt cam. Sau nhà trước. Vâng. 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 Còn thấp thì mình cứ thấy. Vâng. Không được không? Đấy, tôi cắt cam luôn nha. Vâng. Chị kéo thành thêm nha. Vâng ạ. Đếm tới cắt được chị ạ. Em cho được không? Được ạ. Lâu không được trèo cây vẫn còn trèo giỏi nha. Vâng ạ. Em cầm này để chị móc cây cho em, móc cái cành cho vào. Em cắt được luôn, em cầm pin này. Đây chị đem này. Đẹp rồi. Quả chín cao có vẻ đẹp hơn đấy. Được ạ. Đẹp, em chỉnh nó cành như này. Đó. Rồi chị ạ. Em cắt đi chị nữa sao không thì nó bật ra ngoài đấy. Được. Đẹp siêu thật nha. Vâng, mình móc cành như này. Đấy được không? Được ạ. Đẹp, được rồi. Đây này. Đẹp. Ở dưới nha. Vâng ạ. Rồi chị ạ. Dạ. Rồi chị ạ. Cho em. Hết rồi. Vâng ạ. Có cái quả vàng này em ơi. Vâng ạ. Em bắt được. Được ạ. Mình còn lấy sớm mà. Vâng ạ.